Chào bạn, có hội viên hy vọng mình có thể chia sẻ quan điểm cá nhân mình về sự kiện Thiên An Môn. Trong video hồi trước, mình đã giải thích rồi, khi ban đầu những sinh viên biểu tình chỉ là muốn phản đối vấn đề tham nhũng, chủ yếu là có nhiều công chức lợi dụng danh nghĩa nhà nước để thu mua hàng hóa bằng giá cả thấp, sau đó lại mang đến thị trường bán ra bằng giá cả rất cao. Nhưng mà sau đó vì có nhiều người gia nhập biểu tình và dân cư xả bất mãn với công chức, vì vậy có nhiều khẩu hiệu khó nghe xuất hiện. Kết quả là càng kích thích cảm xúc của nhiều người, dẫn đến có người kêu gọi dân chủ, khiến chính quyền nghĩ đó là một hành động muốn lật đổ thể chế, cho nên ra tay mình trấn áp. Có nhiều người Hoa thấy sự kiện Thiên An Môn là một phong trào dân chủ vĩ đại và chính nghĩa, vì chứng tỏ người Trung Quốc cũng có lòng khao khát dân chủ, cũng có năng lực xây dựng nền dân chủ. Đến bây giờ mỗi năm vẫn có người kỷ niệm ở hải ngoại. Nhưng mà cũng có người không đồng ý rằng những sinh viên biểu tình quá bốc đồng, kêu gọi dân chủ quá sớm, khiến chính quyền lo sợ tình trạng bất ổn, vội vã siết chặt chính sách, đi hướng bảo thủ, làm không khí tự do trước đây bị biến mất. Xét về thời gian dài, những sinh viên có ngờ lại cản trở tiến trình dân chủ hóa của Trung Quốc. Cá nhân mình thấy rằng có lẽ sự kiện Thiên An Môn được coi là vĩ đại, tại vì có nhiều người ra mắt biểu tình và hy sinh. Dù sao không phải một chuyện dễ dàng, nhưng nó có dân chủ hay không thì khó nói, tại vì những sinh viên biểu tình chỉ có thể thay mặt cho ý tưởng của một số rất ít người trí thức. Vì vậy cũng khó nói hành động của họ có chính nghĩa đối với xã hội hay không. Nói một câu khó nghe hơn là sở dĩ có ngày kỷ niệm sự kiện Thiên An Môn chủ yếu là vì thân thiết có nhiều sinh viên bị chết rất bi thảm. Nhưng mà Trung Quốc thì cũng không phải là ông rất bi thảm thì ông nhất định là chính nghĩa, cũng có lẽ chỉ là ông rất ngu ngốc thôi. Tuy nhiên, tôi cũng không đồng ý với những người phê bình rằng những sinh viên biểu tình là có lòng tốt nhưng tạc sai chỗ. Tại vì họ vẫn tin rằng Trung Quốc cuối cùng sẽ dân chủ hóa, chỉ là phải từ từ làm. Còn tôi thì không thể tưởng tượng một Trung Quốc dân chủ. Tôi chỉ mong muốn Trung Quốc không gây ra làn sóng người tị nạn ồ ạt và một đám vô lại vô pháp vô thiên chạy khắp thế giới gây rắc rối cho người khác. Chính phủ Trung Quốc có thể nuôi sống 1,4 tỷ người đã là một chuyện đáng khen rồi. Còn dân chủ hay không, xin đừng làm khó người ta. Và đó cũng là quan điểm của tôi đối với Việt Nam là một quốc gia cộng sản như Trung Quốc. Nếu có ai cho rằng sở dĩ tôi nói nhiều về Việt Nam là hy vọng Việt Nam có thể cải cách và đi hướng dân chủ, thì tôi chỉ có thể nói ông hiểu lầm tôi rồi. Ông đánh giá quá cao về tôi. Tiếp theo, xin để mình chia sẻ quan điểm cá nhân mình về những ý tưởng ngây thơ của người trí thức Trung Quốc về của cải cách.